Chào mọi người, hôm nay mình sẽ chỉ cho mọi người cách chụp ảnh 3D và trong video này mình cũng sẽ giới thiệu một bộ thí nghiệm để mọi người có thể chụp ảnh 3D tại nhà nhé. Nhưng trước hết mọi người hãy cùng xem thành quả của buổi chụp ảnh 3D của học sinh của mình nhé. Vậy làm thế nào để mình có thể chụp ảnh 3D? Ok, chụp ảnh 3D hay gọi là hologram hơi khác chụp ảnh bình thường một chút nhé. Bình thường khi mình chụp ảnh thì mình sẽ ghi lại độ sáng của ảnh, tức là ở mỗi điểm trên ảnh mình sẽ đo xem là độ sáng đó mạnh hay yếu đúng không? Thì chụp ảnh 3D hay còn gọi là hologram sẽ đo thêm một tính chất nữa của ánh sáng, đó chính là pha của sóng ánh sáng. Ánh sáng có tính chất sóng và khi hai nguồn sóng có cùng tần số gặp nhau, nếu như chúng cùng pha với nhau thì chúng sẽ cộng hưởng, còn nếu chúng ngược pha với nhau thì chúng sẽ triệt tiêu giống như trong hình này. Cái pha này quyết định mình đang ở trong phần nào của sóng, đỉnh sóng, đáy sóng hay ở giữa sóng, nó thay đổi theo quãng đường đi của ánh sáng. Và để làm được hiện tượng giao thoa sóng này, mọi người thường sử dụng laser, một nguồn ánh sáng có độ sáng và tần số rất ổn định. Cách để mình quan sát hiện tượng giao thoa sóng đó chính là mình sẽ chia nguồn laser làm hai và khiến hai hai cái phần khác nhau của nguồn laser này giao thoa với nhau. Một phần thì mình sẽ gọi là nguồn tham chiếu, còn một phần còn lại sẽ chiếu lên bề mặt đồ vật mà mình muốn chụp ảnh 3D, sau đó sẽ phản chiếu lại và giao thoa với cái nguồn tham chiếu đó. Tức là khi ánh sáng đi xa hơn một chút thì pha của chúng cũng sẽ bị lệch đi một chút. Và chính những sự khác biệt về pha của ánh sáng này sẽ thể hiện lên giao thoa của ánh sáng và mang những thông tin về quãng đường mà ánh sáng đã đi cũng như về độ sâu của vật. Ví dụ như trong hình này, một phần ánh sáng từ laser sẽ chiếu thẳng đến tấm phim hiện đang đặt tấm giấy màu trắng và một phần khác của ánh sáng sẽ chiếu lên chiếc ô tô và cũng sẽ chiếu lên tấm phim, hai phần ánh sáng này sẽ giao thoa với nhau. Hoặc trong ví dụ sau đây mình có thể đặt tấm phim giữa cái nguồn ánh sáng và vật. Khi đó ánh sáng sẽ chiếu qua tấm phim, sau đó chiếu vào vật và nguồn ánh sáng phản chiếu lại từ vật giao thoa với nguồn ánh sáng đi qua tấm phim. Lúc này trên tấm phim đã ghi lại giao thoa sóng của ánh sáng của mình, nó không chỉ mang thông tin về độ sáng của ánh sáng mà nó còn mang thông tin về pha của ánh sáng, tức quãng đường mà nó đã đi hay độ sâu của vật. Nó không chỉ là một bức ảnh thông thường mà nó còn ghi lại cấu trúc sóng của ánh sáng phát ra từ vật đó. Và đó là lý do tại sao khi mình nhìn tấm hologram này, mình sẽ cảm nhận được như là mình nhìn ánh sáng phát ra từ vật thật, nhìn thấy một cái hình ảnh 3 chiều chứ không phải là một tấm ảnh phẳng. Và khi mà mình thay đổi góc nhìn thì cái hình ảnh trên cái hologram cũng thay đổi theo, giống như là mình thay đổi góc nhìn vào một vật nào đó. Đây mới chỉ là nguyên lý của hologram thôi, nhưng mà việc chụp ảnh thật nó khó hơn một chút, tại vì, những cái ánh sáng mình sử dụng đều là những cái ánh sáng trong vùng nhìn thấy được, tức là bước sóng của nó rất nhỏ, chỉ dưới, 1/1.000.000 mét, chỉ dưới micromet thôi. Vậy nên là khi mà cái nơi mà mình chụp ảnh nó bị rung nhẹ một chút là đã làm hỏng giao thoa sóng rồi, và kết quả của mình có thể hỏng luôn chỉ vì một ai đó đi ngang qua trong lúc mình chụp ảnh 3D. Một điều nữa là đa số những cái phim này đều rất nhạy về ánh sáng nhìn thấy được bình thường, vậy nên là cái phòng nó phải thật tối và chỉ có ánh sáng mình dùng để chụp ảnh, tức là chỉ có cái laser mà mình sử dụng thôi. Thực ra 10 năm trước thì mình sẽ không bao giờ nói với mọi người rằng cái chụp ảnh 3D này có thể tự làm tại nhà được, tại vì mình đã làm nó trong phòng thí nghiệm và, cái cách mà bọn mình tạo ra cái phim để có thể chụp ảnh hồi đó nó cũng cần phải làm trong phòng thí nghiệm. Ví dụ như là bọn mình trộn muối bạc với cả gelatin để tạo ra một cái lớp gelatin có muối bạc thật là mỏng. Mình phủ lên trên cái phim đấy, đó là nơi ánh sáng sẽ giao thoa với nhau. Và khi ánh sáng chiếu vào thì nó sẽ phản ứng với muối bạc và khiến cho muối bạc trở thành bạc kim loại có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Và sau đó thì phải mang đi rửa giống như là mình rửa phim, rửa ảnh bình thường ấy, phải rửa bớt những cái muối bạc mà nó chưa phản ứng đi và chỉ giữ lại những cái muối bạc mà nó đã phản ứng trong cái giao thoa ánh sáng đó rồi thôi. Và mình cũng phải tính toán cái thời gian phơi sáng cực kỳ cẩn thận để cho cái ảnh nó không bị quá sáng, nó không bị tất cả các cái muối bạc biến thành bạc hoặc là cái ảnh nó không bị tối quá. Thì nó y chang như là chụp ảnh phim ngày xưa và nó cần phải chụp ở trong phòng tối, rửa ảnh trong phòng tối, sau đó mới đem ra sáng nhìn thấy được. Thế nhưng mà bây giờ thời đại mới, công nghệ mới thay đổi rồi mọi người ạ. Mình có thể làm được thí nghiệm này nhờ vào một cái kit của công ty Little Hologram và điều đặc biệt của cái, hệ thí nghiệm này là mọi người có thể tự làm tại nhà và cái phim của nó khác với cái phim ngày xưa mình dùng, tức là mình không cần phải đem đi rửa mà mình có thể cho ra ảnh ngay lập tức. Cách mà cái phim này hoạt động thì là trong những cái phim này có chứa các monomer và các monomer này khi ánh sáng chiếu vào thì nó sẽ tạo ra phản ứng polymer hóa, tức là các cái monomer sẽ kết nối với nhau tạo thành chuỗi polymer. Cái phản ứng này khá là giống cái phản ứng khi mà mình đi làm nails. Đi làm nail thì nó là chất lỏng, đúng không? Và khi mà mình chiếu ánh sáng vào thì nó sẽ polymer hóa và nó cứng lại.
thành một cái móng tay cứng, đúng không? Thì cái phản ứng này cũng là như vậy, tức là ban đầu là nó chưa có một cái hình dạng cụ thể, nhưng mà khi mà ánh sáng chiếu vào thì nó sẽ bị polymer hóa và nó sẽ cứng lại thành một cái cấu trúc cụ thể. Nên là mình không cần đem đi rửa hay gì hết, nó sẽ hiện hình ngay tại chỗ luôn. Tuy nhiên đổi lại thì nó hơi khó nhìn trong ánh sáng thường một chút so với cái phim cũ. Hy vọng video này khiến mọi người hiểu hologram là gì, và nếu mọi người có câu hỏi gì hay muốn mình làm thêm những video giải thích vật lý kiểu dễ hiểu như này thì nhớ comment nhé. Hẹn gặp mọi người ở video sau. Bye bye. Tay mình đang bị thương.